Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Hôm nay mình có nhận sửa một cái bo mặt lạnh của cái máy điều hòa Daikin GR32. Hiện tượng là bị không lên nguồn, tức là bấm không chạy được gì. Thì nhân tiện sửa chữa cái bo này cho người ta thì mình sẽ quay video clip chia sẻ cho các bạn xem là cái đời cái dòng bo Daikin R32 hiện tượng không lên nguồn thì nó hư hỏng cái gì. Rồi, trước tiên thì mình sẽ tháo cái bo này ra ngoài khỏi cái hộp này của nó để chúng ta kiểm tra sửa chữa cho nó dễ. Rồi, sau khi mình đã tháo cái bo ra khỏi cái khay hộp của nó rồi thì mình đã cấp dây điện cắm nguồn cho nó rồi. Thì sau đây mình sẽ tiến hành cắm vào và chúng ta sẽ kiểm tra xem là nó gặp cái hư hỏng cụ thể như nào. Cắm điện này. Không lên nguồn. Rồi, không có dấu hiệu gì, bấm nút khởi động không lên nguồn. Rồi, như vậy là hiện tượng là không lên nguồn các bạn nhé. Tôi điện là cái đã. Thế thì đối với cái ban bệnh không lên nguồn này thì chúng ta sẽ phải khoanh vùng và sửa chữa ở đâu ạ, như nào ạ? Thì đầu tiên là chúng ta sẽ kiểm tra khoanh vùng cho mình xem là cái khối nguồn này nó đã làm việc hay chưa. Thì khối nguồn của dòng bo này thì nó rất là nhỏ gọn, thì nó chỉ bao gồm những con linh kiện nằm ở góc cạnh hai con tụ lớn này thôi. Đó, cuộn cảm này, đây là một cái cuộn cảm quan trọng, IC nguồn này, đó, diode tụ trở linh tinh. Rồi, thế thì để phân loại xem là nó bị hư hỏng khối nguồn hay là IC vi xử lý ở đây không hoạt động thì chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra sàng lọc. Thì các bạn lưu ý cho mình, thì để mà đo nguồn đấy, thì để mà kiểm tra xem là cái khối nguồn đây làm việc hay chưa thì chúng ta sẽ nhìn cho mình ở trên cái bo này. Dòng bo này thì nó có những cái điểm test point người ta làm sẵn cho mình rồi. Thì cái điểm nằm ở trung tâm này thì nó có cái chữ là GND này. Cái điểm góc này các bạn sẽ ghi là chữ cộng 14V đúng không ạ? Tuy nhiên là nó chỉ có khoảng 12V thôi, tại vì cái mạch này nó chỉ có 12V để nuôi con dưa le này thôi, chứ không có cái nguồn 12V, không nuôi gì khác. Rồi thì là điểm gần cái rắc cắm sensor này, sẽ cắm cảm biến giàn lạnh này, thì các bạn thấy nó có một cái điểm nó ghi là cộng 5V đây. Đấy, điểm test point đây. Như vậy chúng ta sẽ có 3 điểm là mát này, 5V, 12V. Chúng ta sẽ kiểm tra nhanh xem là khối nguồn có làm việc hay không. Rồi thì để mà đo được cái nguồn cấp cho cái tụ 300V này thì ở đây nó có con tụ. Các bạn biết đây IC quạt thì là quạt từ đúng không ạ? Đây là quạt từ và đây là IC công suất quạt. Thì ở đây nó có một con tụ. Tụ này thì nó chính là cái tụ lọc nguồn 300V mà cấp cho IC công suất quạt. Thì để kiểm tra cái nguồn trên hai tụ lớn này thì chúng ta có thể đo ngay tại con tụ dán này nhé. Rồi, ok. Sau đây mình sẽ tiến hành cắm điện vào và chúng ta sẽ đo kiểm tra cho mình xem là đã có nguồn hay chưa. Chúng ta sẽ đo tha 10V, chân GND với chân cộng 5V. Ta sẽ cấp điện xem nào. Ồ, nguồn 5V nó có khoảng tầm 1V rưỡi thôi các bạn nhé. Đây. Nguồn 5V nó có khoảng 1V rưỡi đây. Này làm sao mà chạy được. Rồi chúng ta sẽ nhanh tay đo luôn cái nguồn 14V này. Nguồn 14V này thì có khoảng 13V. Rồi như vậy nguồn 14V có 13V, nhưng nguồn 5V chỉ được có 1V rưỡi thôi. Rồi. Rồi, thế thì đối với cái ban bệnh này thì để mà vừa kiểm tra sơ qua như vậy thì bước đầu tiên chúng ta đo nguồn. Những cái điểm test point trên này thì chúng ta thấy là nguồn 12V vẫn đang có đúng không ạ? Thì đo được khoảng 13V.
nguồn 5V thì được 1V rưỡi. Như vậy chúng ta kết luận rằng là gì? Cái khối nguồn ở đây nó đang hoạt động tốt. Khối nguồn đang hoạt động tốt, như vậy chúng ta sẽ loại trừ được là vấn đề về nguồn cấp của cái khối IC nguồn sinh và nguồn nuôi là ok. Tuy nhiên thì qua cái quá trình đo đó chúng ta sẽ xác định được luôn đó là gì? IC nguồn vẫn làm việc tốt để sinh được cái nguồn 12V này. Tuy nhiên tại sao lại nguồn 5V lại chỉ có 1,5V thôi? Thì chúng ta sẽ suy ra được một cái kết luận như sau. Đó là gì? Nguồn 12V có thì là khối nguồn hoạt động tốt, là không phải kiểm tra rồi. Thế nguồn 5V mà còn có 1V rưỡi như vậy thì có thể là bị chạm chập những cái linh kiện IC sử dụng cái khối nguồn 5V này, hoặc là gì ạ? Hoặc là bản thân con IC ổn áp này học vấn đề. Thì đối với cái bo mạch này thì người ta có sử dụng một con IC ổn áp nguồn 5V từ 12V, tức là nguồn 12V người ta sẽ ổn áp xuống 5V để lấy 5V này nuôi cho IC vi điều khiển và con IC sử dụng nguồn 5V các bạn nhé. Thì ở đây các bạn để ý cho mình này, họ sử dụng con IC vị trí trên mạch là IC304 là IC ổn áp các bạn nhé. Mã số của nó là LD1117AC50A. Rồi, thế thì con đấy chính là con IC ổn áp 5V. Thì tí nữa mình sẽ vẽ giấy chia sẻ cho các bạn là cái vị trí chân của con IC này và dòng họ nhà IC ổn áp 117 này thì nó có những cái dạng kiểu như nào. Rồi, thì trước tiên là để sàng lọc xác định xem là con IC này, IC ổn áp này bị hư hỏng hay là cái nhiều khi là gì? Bản thân cái mắt nhận này nó bị hư hỏng các bạn nhé. Bản thân cái mắt nhận này nó sử dụng nguồn 5V. Thế thì bản thân cái mắt nhận này nó bị hư hỏng thì nó làm cho nguồn 5V bị tụt xuống. Thì trước tiên là chúng ta để đo lại chúng ta sẽ xác định sàng lọc xem là mắt nhận có sao không. Chúng ta rút rắc này ra đã. Đấy, chúng ta rút đi, chúng ta đo lại xem là cái nguồn 5V nó sau khi rút mắt nhận ra thì nó có, trong một số trường hợp nó bị chết mắt nhận dẫn đến là nguồn 5V bị tụt. Đặc biệt khi nào các bạn sửa những cái quạt điều khiển đấy, những cái quạt mà có mạch điện điều khiển đấy, rất hay bị chết mà mắt nhận là dẫn đến là nguồn 5V bị tụt và chúng ta tưởng rằng là bị hư hỏng IC vi điều khiển. Vẫn có 1V rưỡi, như vậy là không phải mắt nhận rồi. Rồi thì trước tiên là chúng ta sẽ xác định được cái ban bệnh rồi, là không phải chập mắt nhận, khối nguồn hoạt động tốt. Rồi, thế thì mối nghi ngờ chúng ta duy nhất đó chính là IC ổn áp này. Rồi mình sẽ vẽ cái sơ đồ chân của IC ổn áp này ra. Rồi mình sẽ nhấc ra ngoài để chúng ta kiểm tra. Rồi thì mình đã kiếm được một con IC ổn áp từ một cái bo cũ khác. Thì mình trước tiên thì mình sẽ thay thế con IC ổn áp ở trong này. Tại vì hiện tại thì cái nguồn 12V nó vẫn có nhưng nguồn 5V nó mất thôi. Thì mình đã đo qua rồi. Thì đây các bạn, trước khi các bạn thay thế thì các bạn đo cho mình xem là cái phần nguồn 5V đằng sau ấy xem nó có chạm chập hay không. Thì trước khi chúng ta thay thế cái IC nguồn khác thì chúng ta phải đo xem nó có chạm chập không. Các bạn dùng thang X1 và đồng hồ, các bạn sẽ đo cho mình cái điểm GND này với cái điểm cộng 5V này, chúng ta đo và đảo chiều quay đo. Nếu mà kim lên hai chiều thì chắc chắn có cái IC nào đó đang sử dụng cái nguồn 5V là đang bị chạm chập, còn một chiều lên và một chiều không lên như này thì tạm thời là chưa có chạm chập các bạn nhé. Đây mình đo này, lên này, đảo que này, không lên. Đấy, chúng ta đo ngay cái điểm GND với điểm 5V này. Đấy, khi mà nó một chiều lên một chiều không lên thì tạm thời chúng ta chưa có chạm chập thì chúng ta sẽ tiến hành thay thế. Mình đã kiếm được con IC ổn áp ở trong cái bo cũ đây rồi. Thì trước tiên mình sẽ thay thử để chúng ta sàng lọc. Rồi, ok. Bốc khói luôn. Riêng linh kiện dán thì chúng ta thay thế thì các bạn phải lưu ý là chúng ta phải hút cái thiếc dư nằm ở chân của nó đi để chúng ta gắn vào nó không bị kênh. Rồi thì mình sẽ lấy cái con mình lấy ở cái bo cũ này ra, mình sẽ tiến hành
thay thế vào đây. Ok. Thì trước khi chúng ta cắm cái bo mắt nhận này vào thì chúng ta nên kiểm tra xem là nó có nguồn hay không và nguồn nó có ổn định hay không thì chúng ta mới được cắm cái bo này vào các bạn nhé. Ta chưa vội vàng cắm vội. Rồi này. Ôi giời, có 5V luôn. Đấy các bạn thấy chưa? Ta thay vào IC ổn áp khác cái mà chúng ta đã đo phát có 5V ngay. Quá đơn giản. Không ngờ cái bệnh lại đơn giản như vậy. Ta sẽ thử cái bo mắt nhận này vào xem là nó có chạy được không. Rồi chúng ta cắm điện luôn này. Rồi ok. Đấy, chạy luôn các bạn nhé. Rồi, rất là quá đơn giản đúng không ạ? Không ngờ nó lại đơn giản vậy. Nút auto nó chạy rồi các bạn nhé. Đấy. Không ngờ nó lại đơn giản như vậy. Rồi ok. Như vậy là thay IC ổn áp khác phát là xong luôn. Là ok luôn. Rồi, sau đây mình sẽ vẽ cái sơ đồ ra và mình sẽ chia sẻ cho bạn là các bạn sẽ biết được sơ đồ chân của nó và thì chúng ta khi xác định hư hỏng chúng ta có thể là có linh kiện để thay hoặc chúng ta độ con khác vào. Nếu các bạn không có linh kiện dán thì các bạn có thể dùng con ổn áp 7805 loại nhỏ hoặc là con loại to cũng được, các bạn có thể độ vào đây. Độ vào đây miễn là sao nó sẽ ok được. Nó có đủ chỗ để chúng ta độ nhá. Nếu trường hợp mà không có linh kiện dán, còn nếu mà bạn nào mà muốn mua những cái linh kiện này hoặc là mua con IC nguồn này thì con IC nguồn này thì tên của nó là P 074K thì con này các bạn có thể kể cả IC ổn áp này thì các bạn có thể mua ở linh kiện Thế Anh, Facebook là linh kiện Thế Anh thì bạn ấy có bán đầy đủ tất cả những cái linh kiện này các bạn nhé. Thì sau đây mình sẽ vẽ sơ đồ chia sẻ chân cho anh em. Rồi ok. Đây mình đã vẽ cái sơ đồ con IC ổn áp họ nhà IC ổn áp 117 này các bạn nhé. 1117. Rồi. Thế thì con IC ổn áp này thì nó có sơ đồ chân như sau. Đây mình vẽ ở dạng linh kiện dán thì tất cả các IC dạng này thì thường nó là linh kiện dán. Thì vị trí chân số 1 chính là chân GND, vị trí chân số 2 là chân điện áp out và vị trí chân số 3 là chân điện áp vào. Thì cái IC này thì nó ngược so với cái IC mà các bạn quen thuộc đúng không ạ? Quen thuộc loại chân cắm là gì? Vào 1 2 mát 3 ra thì con này nó là gì? Nó là vào 3 ra 2, chân 1 nối mát. Đấy. Thế thì chúng ta chỉ cần nắm được cái sơ đồ chân của nó thôi. Thì khi mà nó hư hỏng xảy ra thì các bạn nếu không có linh kiện chúng ta có thể sử dụng cái loại khác, ta dùng cái con linh kiện 7 ổn áp khác để chúng ta độ chế vào, miễn là nó đúng chân làm việc là được. Thì các bạn nhớ nhé, là điện áp vào là chân 3 này, vào 3. Điện áp in là vào chân 3. Điện áp out là chân 2 và chân 1 là chân nối mát là chân GND. Thế thì đặc điểm của con IC họ ổn áp LM1
thường nó là LM các bạn nhé, LMS17, như đây nó ký hiệu trên mạch là LD thì mình ghi là D, nhưng mà nó thuộc dòng là gì, IC ổn áp 117. Thế thì cái điện áp out ở chân số 2 này, điện áp out ra là bao nhiêu V thì phụ thuộc vào cái con số mà nó ghi ở cái góc này này. Ở đây người ghi là 50A thì tức là ổn áp 5V. Thì ở cái này nó có một số cái mã như sau. Tên của nó vẫn là 117, nhưng cái số mà nằm ở góc trái bên tay trái mình đang chỉ ở đây này, thì nếu nó ghi là gì 1.8 thì con đấy ổn áp là 1,8V, 2.5 thì là 2,5V, 3.3 thì là 3,3V, và nó ghi 5.0 hoặc là 50A như này thì là ổn áp 5V. Thì cái điện áp out ở chân 2 này nó phụ thuộc vào cái con số nó ghi ở cái góc này các bạn nhé. Thì các bạn cứ để còn tên của nó vẫn là 117. Rồi thì đây là cái sơ đồ chân của nó, thì mình vẽ ra chia sẻ cho anh em. Nếu trường hợp anh em mà gặp phải mà nó hư hỏng ta không có thì chúng ta độ chế từ con khác vào cũng được, miễn là đúng chân làm việc. Vào chân 3 này, ra chân 2 chân 1 nó mát. Còn bạn nào muốn mua thì có thể liên kiện Thế Anh, Facebook liên hệ Thế Anh các bạn mua. IC nguồn thì nó sử dụng cái con là P704K các bạn nhé. Bạn Thế Anh bán tất cả hai con này luôn. Rồi, và bây giờ thì cái mạch điện thì chúng ta sửa chữa đã chạy ok rồi, quá đơn giản đúng không ạ? Một cái ban bệnh không lên nguồn quá đơn giản, chỉ hỏng IC ổn áp nguồn thôi. Rồi ok, như vậy là mạch đã sửa ok rồi, và mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ ở đây. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn ta sẽ sửa chữa thành công cái ban bệnh tương tự như cái máy này. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình nhé. Thân ái chào các bạn.